Astiwet, một vương quốc trung lập và ưa chuộng hòa bình, nằm tại trung tâm của lục địa Gideon rộng lớn. Họ là một trong số các vương quốc lớn, hiếm hoi tồn tại được cho đến ngày nay, sau cuộc tấn công lần đầu tiên vào thế giới Stickman của lũ quỷ địa ngục 1000 năm trước. Cho đến hiện tại thì Astiwet vẫn phát triển theo lối đi trung lập, và họ hầu như không tham gia bất cứ một cuộc chiến nào nhằm tranh giành đất đai hay tài nguyên với những vương quốc khác. Quốc vương Hazam 13 hiện là người cai trị của Astiwet, và cũng như bao quốc vương từ những đời trước, ông là một người ưa chuộng hòa bình và luôn hết lòng vì dân chúng. Ông có một cô công chúa xinh đẹp tên là Sarah. Cũng như cha mình, cô cũng là một người được dân chúng hết lòng yêu mến. Sinh ra tại vùng nông thôn cách xa kinh thành của Astiwet, Monkey đã từng có một tuổi thơ bình dị, gắn liền với những cánh đồng màu mỡ và sự tươi tốt của những vườn cây ăn quả. Monkey cũng chưa từng nghĩ đến viễn cảnh tồi tệ mà anh sắp đối mặt trong thời gian sắp tới. Monkey là một đứa trẻ vui tươi và lém lĩnh, anh thường lẻn ra khỏi trang trại của gia đình mình và đi về phía khu vực rìa ngoài của kinh thành để khám phá. Tại đây anh đã gặp được một nhóm võ sĩ đường phố, họ sống lang thang và thường xuyên đi vào kinh thành để biểu diễn kiếm sống. Nhờ những võ sĩ này mà Monkey đã học được những chiêu thức côn thuật tuyệt hảo. Ngoài ra họ còn dạy cho anh cách chiến đấu, cũng như cách để anh có thể bay nhảy, leo trèo từ những bức tường này sang bức tường khác một cách dễ dàng. Thời gian cứ thế trôi đi, Monkey này đã là một người trưởng thành. Những mối nguy cũng đang ngày một đến gần hơn với vương quốc Astiwet. Mọi việc bắt nguồn từ vị vua điên loạn và hiếu chiến của vương quốc Astaria, một vương quốc hùng mạnh nằm cách không xa kinh thành của Astiwet. Chiến tranh sẽ nổ ra trong nay mai, và vua Hazam biết rằng quân đội của ông sẽ chẳng đủ sức để đương đầu với quân đội của Astaria. Do đó ông kêu gọi tất cả những người dân yêu nước, hãy góp sức để cùng bảo vệ cho sự sống còn của Astiwet. Tin tức được truyền đi khá nhanh chóng, và Monkey là một trong số những thanh niên đầu tiên xung phong gia nhập vào nhóm quân phòng vệ của Astiwet với nhiệm vụ bảo vệ cho công chúa Sarah. Cũng không quá khó khăn cho Monkey khi anh trở thành thủ lĩnh của nhóm phòng vệ, nhờ khả năng chiến đấu vượt bậc của mình. Thậm chí anh còn nhận được sự công nhận từ chính công chúa về việc này. Lo sợ quân tiền phong không chống chọi được sức mạnh áp đảo của Astaria, Monkey đành từ biệt công chúa và quyết định đi cùng quân đội ra chiến trường để đối mặt trực tiếp với kẻ địch đang ngày một tiến đến gần. Trận chiến diễn ra rất ác liệt, đồng đội của Monkey cứ thế ngã xuống từng người một trước những đợt tấn công của kẻ địch. Monkey quan sát được có điều gì đó khác thường từ quân đội của Astaria, chúng có vẻ đang được hỗ trợ bởi những con quỷ bóng tối. Những con quái vật này có thể tàn phá mọi thứ trong nháy mắt. Những con quỷ này lao vào tấn công Monkey một cách điên cuồng, mặc dù có kỹ năng chiến đấu khá cao, nhưng Monkey không thể nào chống đỡ nổi bọn chúng. Một con quỷ thậm chí còn đánh trúng vai Monkey và làm anh bị thương nặng. Monkey buộc lòng phải dùng hết sức bỏ chạy thoát thân vào sâu trong khu đầm lầy của Gideon. Quá kiệt sức vì vết thương này, Monkey ngất đi lúc nào mà chính anh cũng không biết. Khi mơ hồ tỉnh lại, Monkey thấy mình đã được băng bó vết thương và được đưa vào một hang động nhỏ cạnh khu đầm lầy. Ngồi trước mặt anh là một người thấp lùn, có dáng vẻ kỳ lạ mà anh chưa từng thấy bao giờ. Gã người lùn tự giới thiệu mình là Ben, một thành viên của tộc người lùn Go. Họ là những bộ tộc cổ xưa nhất may mắn còn sống sót trước sự tấn công của bọn quỷ 1000 năm trước, và họ đã luôn ẩn náu sâu trong khu rừng cạnh đầm lầy này. Monkey kể lại cho Ben tất cả diễn biến về cuộc chiến giữa Astiwet và Astaria, cũng như sự xuất hiện của những sinh vật bóng tối. Ben có vẻ biết được nguồn gốc của những sinh vật này, và khuyên Monkey nên đợi khi nào bình phục hoàn toàn, hãy nghĩ đến việc đối đầu với chúng, vì chúng rất mạnh và nguy hiểm. Ben cũng chào tạm biệt Monkey để quay về khu vực của tộc Go, và thông báo cho họ biết về việc lũ quỷ đã trở lại. Monkey đành nghe theo lời Ben, anh tiếp tục dưỡng thương và luyện tập thêm về côn thuật. Anh cũng nghe ngóng được những tin tức về sự hủy diệt của Astiwet sau chiến tranh, từ những người tiều phu đi lấy củi ở khu vực này. Monkey luôn tự trách mình vì đã không giúp gì được cho Astiwet trong lúc vương quốc cần anh nhất. Anh cũng luôn tự hỏi không biết vua Hazam tốt bụng và công chúa Sarah bây giờ đang ra sao.
Monkey lại tiếp tục vùi đầu vào luyện tập côn thuật, để hoàn thiện những kỹ năng mà mình còn thiếu sót. Anh mong rằng lần quay trở lại này của mình, anh sẽ đủ sức đánh bại bọn người Astaria và giành lại được quê hương. Cuối cùng vết thương của anh cũng bình phục, Monkey quyết định đã đến lúc anh phải quay trở lại Astiwest và xem mình có thể đóng góp được gì cho cuộc chiến này. Anh chọn một cây gậy tốt làm vũ khí và đi thật nhanh ra khỏi khu rừng, hướng thẳng về phía kinh thành Astiwest. Khi vừa đi ngang khu đầm lầy thì có một tiếng nổ lớn phát ra từ trên không trung. Monkey nhìn về phía đó và anh phát hiện ra một vật thể lạ đang rơi và bốc cháy dữ dội. Nó đang lao thẳng về hướng khu đầm lầy với tốc độ rất nhanh, tạo ra cả một vệt lửa dài trên bầu trời.